I'm happy to see you're back in the learning scene again for the second day. It's today a hot day, very moist, but we'll manage with the air conditioning. So, yesterday we talked a lot about the surgical part of implant dentistry. But once you face the implant, it's also very important that you make something nice on the implants, the crowns. And I always try in my practice not to make crowns which are fake, but I try to mimic nature as much as I can with the techniques I have. And I have to give them also my soft tissue to work with, so they can mimic the best way they can. Lần qua thì chúng ta nói nhiều về phần phẫu thuật, về đặt implant vào thời điểm nào, cũng như là cái cách đặt implant ở vị trí tốt nhất. Nhưng mà để mà có một cái mô hình kết quả sau cùng mà hoàn hảo thì chúng ta cần phải chú trọng đến phần phụ hình. Thì ông sẽ cố gắng, quan điểm ông là sẽ cố gắng làm sao để có được cái phụ hình mà nó giống cái ăn thật nhất. In the morning, we'll do another lecture because you're still fresh and sharp about prosthodontics. And we will do our best to do an hands-on in the second part of the morning. Do we have also implants from yesterday to put in the models too? Yeah, because the models don't have the implants. Yes. For the impression. We have implants, right? Oh, some have implants. Perfect. So we'll do some impression taking, and we'll also try to make a temporary prosthetic, which I will show you. And then in the afternoon we go for live surgery with the Mila kit, science for elevation. And then we'll have an overview of lectures and questioning and answering. Bây giờ đầu tiên buổi sáng mình còn tỉnh táo thì mình sẽ có bài lý thuyết về cách thực hiện cuộc hình trên implant. Sau đó mình là có cái bài hands-on thì mình sẽ thực hiện cái việc lấy dấu cũng như là làm cuộc hình tạm. Và sau đó thì buổi chiều chúng ta có cái live surgery và cuối cùng là tổng kết và giải đáp thắc mắc. So I left yesterday one piece out during the indication part, and that's also the prognosis, because when we have to remove the tooth, we must decide on the treatment for the patient, which is best on the long term. Tức là chúng ta hôm qua thì chúng ta nói nhiều rồi về cái kế hoạch nên trong kế hoạch thì mình không phải có cái chuyện tiên lượng tiên đoán về cái cuộc hành của mình, cái gì là tốt nhất cho bệnh nhân, mình có nên nhổ răng hay không. And the prognosis we have to decide single or multiple teeth. So whenever I do a big reconstruction, I try to look at every tooth and use the chart I showed you yesterday and decide if every tooth is a good prognosis on the long term or a doubtful prognosis. And based on that, I make a treatment plan for my patient. Là đối với một cái ca lớn mà làm có thể là tái cấu trúc toàn bộ cái hàm thì lúc nào mình cũng phải kiểm tra từng cái răng, không phải răng đơn lẻ không, và theo cái bản sơ đồ qua đánh giá mình ba yếu tố đó để mình xem là mình nên làm cái gì. So this you've seen yesterday, and I can provide this article and this chart for you so you can use it in your own practice. So when a tooth is a hopeless tooth and you have to extract it, it's not only an implant we need to give our patient, but we have to decide what's the best option of treatment for our patient. Tức là cái bản này thì mình có thể là xem ở trong cái article mà We need to answer some questions. So the first question I ask our patient is, do you want to have it fixed or removable? Tức là khi mà mình nhổ răng thì bệnh nhân sẽ phải có cái sự chọn lựa, thì có nhiều câu hỏi mà bệnh nhân phải trả lời cái quyết định đó. Tức là một là bây giờ là phục hình hay là phục hình cố định hay là phục hình tháo lắp. And if they want removal, I say, okay, we're done. Go to another doctor. Nếu là phục hình tháo lắp thì em sẽ chuyển cho bác sĩ phục hình làm gì.
So this is the question I always ask my patients, because it's a joke, because removable I can also use with implants. For example, when the patient wants a removable denture and she doesn't want to have the retention frame in the anterior part, I can place 2 implants in the anterior and she can fixate her removable on there. Tức là đối với bệnh nhân mà muốn một hình tháo lắp thì đôi khi mình cũng có cái kết hợp với lại cái đặt implant nhé. Chẳng hạn như bệnh nhân này nếu mà mình thấy vùng răng phía trước, nếu mà cần thẩm mỹ không phải sử dụng các cái móc kim loại thì mình phải đặt 2 implant và mình làm một hình tháo lắp overdenture. Yes. And then the second question, when the patient wants a fixed solution, which I think is the best solution we have, is to answer, do we go for fixed partial denture, a bridge, or do we go for single implant synchronous? Trong trường hợp mà là bệnh nhân chọn cái giải pháp cố định thì cũng phải có cái câu hỏi đặt ra là mình nên làm cái phục hình gọi là cầu răng cố định hay là mình làm trình răng riêng lẻ. And sometimes that choice is based on the money. Đôi khi thì vấn đề tài chính cũng là một cái để mình phải cân nhắc. But I think it's always important to have it based on the best solution for the patient. Thì nói chung là phải chọn cái giải pháp tốt nhất cho bệnh nhân. Tuy nhiên là theo ổng thì cái cố định là cái giải pháp hoàn hảo hơn so với cái tháo lắp. So the second question is, so the first one is, do you want to have it fixed or removable? And then the patient answered me, I want to have it fixed. I said, fantastic. Then, do you want an implant to replace the missing tooth? Do you want to have a Maryland bridge, an adhesively fixed bridge? Or do you want to have a conventional bridge? So, again, we need to answer 3 questions. Rồi khi bệnh nhân chọn giải pháp cố định thì đôi lúc mình cũng phải cho bệnh nhân cái chọn lựa, tức là bây giờ đây là mình sẽ đặt implant để mà thay thế cái răng mất, hay là bây giờ mình làm một cái cầu dán hay là một cái cầu răng cố định cổ điển. And then the patient asked me, but what do you think is best, doctor? What should I do? Bệnh nhân nếu mà hỏi là bây giờ theo ông thì bây giờ bác sĩ coi là cái nào là tốt nhất, tôi nên làm chọn lựa nào? Actually, the patient asked that question to their doctors, and their doctors asked me that question, what should we do? I said, okay, I don't know, I don't have the answer. But let's take a look. What is the prognosis of an implant, Maryland bridge, and a fixed bridge? Thì bây giờ ông cũng không thể mà trả lời chính xác tức thì được, mà chúng ta phải cần là có cái dân bằng chứng ha. So we have Professor, I don't know if it's readable, Professor Pétursson. He's from Iceland, and he published a lot of research on the prognosis of teeth. So he found in his studies that in 5 years' time, infants have a great survival, 98% in 5 years' time. Thì đây nghiên cứu của ông Pétursson ở Iceland thì vấn đề sau 5 năm thì implant tỷ lệ tồn tại nó là 98%. In 10 years, it's almost 90%. So you can tell your patient, when I place an implant, everything goes okay. You have an implant, at 10 years you have a chance of 90% having this still, that treatment in your mouth. Sau 10 năm thì còn lại là gần 90%. But if you look at the Maryland bridge, that goes okay up to 5 years, but after 10 years you lose almost 40%. Nhưng mà đối với cầu dán thì sau 10 năm, sau 5 năm thì cũng tương đối ổn, nhưng mà 10 năm thì chỉ còn gần như là 40% là mình sẽ mất cái của mình. So this one I only do with children or young people. Otherwise, when they're over 20, I say go for implants. You have much more fun. Cho nên cái loại thứ hai này thì ông chỉ thực hiện ở những cái trẻ dưới 20 tuổi đó, hoặc trên 20 tuổi thì thường là không chọn như thế. And the third one is the fixed bridge.
which has also a very high survival percentage of 90 and 88%, 5 to 10 years. Cầu răng cổ điển thì nó có cái tỷ lệ tồn tại cũng khá là tốt, chỉnh thương sau 10 năm và 8 tháng. So for me, the American brace is not a real option to give to my patients because it's not a long-term predictable solution. Nên cái cầu dán thì nó không có cái tỷ lệ tốt lâu dài. But let's take a look about this 90 to 88% fixed bridge. Thì mình nói về cái cầu răng. Because that prognosis significantly drops when we're using cantilevers, when we're using multi-unit dummies, and when we have even abutments, natural abutments, which are treated endodontically. Thì cái cầu răng mình nói là cái tỷ lệ nó tốt, nhưng mà cái tỷ lệ này nó sẽ tụt xuống rất nhanh trong những trường hợp ví dụ như có cái nhiều khối hay là những cái cầu mà nhiều nhiệt độ, nhiều nhiệt. So, and that unless you have two perfect teeth to make a preparation, the prognosis of a bridge is lower than an implant. But when you have two perfect teeth, there is absolutely no reason to grind down the teeth for crowns. Thành ra là nếu mà cái cầu này cái cầu răng cổ điển nó chỉ tốt khi mình có những cái răng hoàn hảo, nhưng mà nếu mà cái răng hoàn hảo thì mình cũng không có lý do gì để mình đi mài nó làm cái cầu. And if you recalculate that, our prognosis of bridges dropped to 80%. Thì nếu mà cái cầu đó không, cái răng mà trụ đó mà có vấn đề về nội nha hay là những cái cầu dài đó thì cái tỷ lệ sống sót sau 10 năm nó còn 80%. So that's why I tell my patients, every patient between 20 years old and 60 years old, I say implants is the best solution I have to give to you. Cho nên đối với cái bệnh nhân mà trong cái khoảng tuổi từ 20 tới 60 đó, thì ông luôn nói với bệnh nhân là cái giải pháp về implant là tốt nhất. So only the elderly patients who have already much of the time not so nice teeth anymore, I say, okay, perhaps for you it's better to make a bridge. It's easier, quicker, no surgery for you. In those patients, I say perhaps we go better with the bridge. But the majority of my patients, I say implants are the best solution for you for now and also on the long term, on 10 years. Tức là đối với bệnh nhân mà lớn tuổi á, thì có thể cái giải pháp cầu răng cũng là cái trường gọi là lựa chọn tốt cho bệnh nhân. Bệnh nhân có thể sử dụng cái cầu răng. Tuy nhiên vì nó đơn giản và nó cũng không có phải chạy phẫu thuật, đau đớn vân vân, chỉ cho sức khỏe nữa. Còn đa số bệnh nhân của ông thì ông vẫn khuyến khích là implant là cái giải pháp tốt nhất. So if you compare implants and bridges, implants have a better lower biological price because you don't have to grind down the teeth. Về cái so sánh thì thấy là về cái mặt sinh học đó, thì mình thấy là implant tốt hơn thì mình không phải mài đi những cái răng thật. The treatment length of implants is longer than bridges, so I tell them you have to come back more often to my office. Về cái thời gian điều trị thì implant tất nhiên nó dài hơn, và bệnh nhân cần phải như theo sát và trở lại phòng khám nhiều lần. They're both expensive treatments, but the costs are almost the same. Cả hai thì về cái chi phí đó, nó cũng tương đối là cao và không có phát triển nhiều. And both are not fun to do for the patient. For me it's fun, for you it's fun, but for the patient not so fun. Về cái gọi là cái trải qua cái kinh nghiệm về implant cầu răng thì như nhau, không có ai có. So I always tell my patients, well, in the Netherlands it's 1,600 to 2,600 euros for an implant, depending on if you the guided bone regeneration, if you go 1 or 2 stage, soft tissue grafting, if I need the CBCT, if I do the planning. And the bridge is perhaps cheaper, but when you have to do an endo, once you have to do a build-up, once you have to change something about the dummy bed, do you need to do recessions, do you need long-term temporaries? The price of a bridge also goes up. Thì cái chi phí cho việc làm implant á, hoặc là
cầu răng thì nó mới đầu thì thấy là cái implant nó có vẻ nó đắt hơn, nhưng mà sau khi mà mình làm cái cầu răng mà nếu phải làm nội nha hay là xử lý những cái vấn đề khác nữa thì cái chi phí nó cũng tương đương. And then let's take a look at the time length. Once a patient comes in for me at intake for the treatment, we discuss the treatment, about the cost, the length, what I should do, and then we do the surgery. I remove sutures after 2 weeks, so in this part we're already 4 weeks. And at 8 weeks I do my impression, and 4 weeks later I place my crown. This is the situation when I can go one stage without GBR. So there's almost 4 months from starting point to placing the crown. Thì đối với implant mà đơn giản nó không có phải ghép xương á, thì khi bệnh nhân tới lần đầu và mình lên kế hoạch và phẫu thuật thì sau phẫu thuật khoảng 2 tuần, các chỉ thời gian đó khoảng 4 tuần, rồi lấy dấu sau 8 tuần, và sau đó thì mình có thể gắn hình sau 4 tuần nữa, có nghĩa là thời gian đó là nó tương đối là 4 tháng là xong. But when we also have to do bone regeneration, so we do intake, surgery, and bone regeneration, and 2-week suture removal. Then we have at 4 months second stage surgery average. After 4 weeks we do impression and then crown placement. It takes around 6 months from starting point till ending point. Còn đối với cái trường hợp có ghép xương thì do chúng ta cần phải có thêm thời gian chờ xương làm xương khoảng 4 tháng, và chúng ta cũng làm lấy dấu và đặt một hành thì tổng thời gian khoảng 6 tháng. So once your implant is in, we can do prosthodontics. And prosthodontics is not easy to do because you have to think about abutment selection, which abutment will we use, how will we create the emergent and cervical profile, what kind of materials will we choose, do we go for zirconia, do we go for Emax, porcelain, gold, do we have enough keratinized tissue, do we make single crowns or multiple crowns, and how you're doing the impression. So this part I will cover this morning. Thì khi mà mình có implant đã đặt vào trong xương hàm, bây giờ đến giai đoạn hình thì chúng ta phải có nhiều cái câu hỏi và quyết định, chẳng hạn như chọn lựa ở vết bên, rồi chúng ta làm sao thiết kế được cái vai độ thì nó trên một vai đó. Cái cuộc hình của mình là gắn bằng xi măng hay là cuộc hình bằng clip, rồi các lấy dấu này, rồi cái mô trình hóa có đủ hay không, chẳng hạn vật liệu mình sử dụng là sứ hay là cái gì, rồi mình làm là cái mẫu đơn hay là những cái cầu răng hay là cầu vối vân vân. Thì hôm nay sáng nay mình phải giải quyết những cái vấn đề này. So if you look at the crowns, what can happen with complications and with the crowns? So these are not failures on the long term, but just the crown failures. We have an 8%, again it's a study by Professor Peterson. In 5 years, we have 96 and 90% success rate on crowns. So it's not the implant part, but the crown part. Of those complications, 8%, 9% almost, occurs on screw loosening. So they place an abutment, and after chewing, the screw unloosens, and the crown comes off the implant. Thì nói riêng về cái phục hình cái crown thì sau 5 năm tỷ lệ nó còn lại là 96%, và sau 10 năm là 90%. Thì trong số thất bại thì đầu tiên, cái lý do đầu tiên là cái lỏng cái ốc phục hình đó là khoảng 9%. Another 5% is because of chipping, fracture of the porcelain part. 5% là bể sứ ha. So these things we have to keep in mind. Luckily, I don't know if you know this, with the any-rich implant, there's absolutely no chance of screw loosening. Did you know that? Thì đối với hệ thống any-rich thì chắc chắn là không có chuyện lỏng ốc. Đây là một cái ưu điểm. Các bạn có biết chưa? It's because the abutment has a 5-degree connection in the implant.
So when the abutment is in the implant, they're fixed already together. So even when the screw loosens, they will still be fixed. But because they're fixed, the screw will not loosen. Why do we have screw loosening? It's because we have the crown on top of the implant fixated by a screw. But when you're chewing, this happens. And by millions of times of chewing, the screw goes out. But when you're inside each other, and when you're chewing here, this goes together as one. So the screw will not loosen. And that's the main advantage of the aneurysm implant in the prosthodontics part. Thì cái lý do lọc tóc là chẳng qua là vì cái bộ phận khi ăn nhai thì chức năng đó nó lắc, nó xoay, và khi đó thì nếu mà cái bộ phận đó nó giữ bằng cái ốc thì cái lực nó xoay của cái bộ phận nó sẽ tác động lên ốc và làm hỏng ốc. Tuy nhiên đối với hệ thống aneurysm thì tại vì kết nối của nó là cái kết nối hình côn và cái độ một của nó chỉ có 5 độ thôi, cho nên khi mà nó kết nối ở bên bên vào trong implant rồi thì cái ốc nó xoay lắc gì được hết. Chính vì thế là nó không thể tạo lực để làm hỏng cái ốc này. Mà ngay cả như ông nói, nếu như cái một hình cái lỏng ốc nó có lỏng gì nữa thì cái do cái kết nối một đó nó cũng sẽ không có làm rớt cái bên bên theo lỏng cái nó được. Yes. So I work also as a dentist, implant specialist, to whom doctors refer patients to me. And I always say, when you refer a patient to me, I promise you one thing. I try to give you a correct implant position with an ISQ stability of that implant over 75, and I will give them enough soft tissue to work with. Otherwise, I have failed. Đối với ông là nhà phẫu thuật implant thì nếu mà bệnh nhân mà chuyển từ bác sĩ khác tới để ông làm thì ông sẽ luôn luôn là phải có một cái câu là hứa với bác sĩ, đó là ông sẽ đặt implant làm sao để đúng cái vị trí cấu kết và xung quanh đó là phải đủ được mô mềm, với lại cái chỉ số ISP lúc nào cũng phải trên 70. Nếu không làm được điều đó thì có nghĩa là ông thất bại. But one thing is very important, and I think that is also the keratinized tissue. Keratinized tissue is the soft tissue we have, buccal of our teeth, and the whole palate is keratinized. A little bit in the mandible, and also a little bit on the lingual side. It helps us when we're chewing that the food is coming between our teeth, it doesn't hurt. Also, when we're chewing the bolus into our palate before we swallow, it helps us for not hurting or scratching our palate. That's the keratinized tissue function. It's also in our nails, the keratin. If we're lacking keratinized tissue, the patient will hurt during chewing. It will hurt during brushing, and we get the problems. Tức là một cái yếu tố rất quan trọng là cái nút sừng hóa quanh cái răng cũng như trên implant. Cái nút sừng hóa mình biết rồi, nó nằm ở phần cổ cái hoặc phần lưỡi và phía ngoài, phần ở phía ngoài, ở ngoài. Thì nếu mà có nó thì nó bảo vệ khi mà ăn nhai hoặc bị đau, cũng như là khi mình nuốt á, nếu mà phần cứng thì nó cũng không gây đầy xước tổn thương. Nếu mà thiếu thì tất nhiên bệnh nhân sẽ rất là khó trong vấn đề ăn uống và vệ sinh. But when we do GBR, like we have this amount of bone, and we expand the bone by making new bone, we cannot suture this anymore. So what we do is we move the soft tissue more up. But with that, we will lose the keratinized tissue because we're moving the mucosa more to the buccal part. So that's why during second stage surgery, I try to correct this. Tức là khi mà mình làm GBR, tức là mình phải tăng thể tích xương, thì khi đó mình phải làm giảm cân và mình phải kéo xuống để mình phủ ra cái vùng ghép. Thì đương nhiên vô tình là mình sẽ làm mất cái phần nút sừng hóa phía ngoài khi mình đưa nó vào bên trong. Chính vì vậy là khi mà mình ở cái dàn 2 góc lộ lên đó, thì mình phải làm sao để khắc phục cái chuyện đó. So here we have a case, healed rich after GBR, so the implants are all already in. If you make a full flap, you will destroy
the amount of keratinized tissue. So this white here, this is the keratinized part. This is non-keratinized. This is mucosa. This is soft. This will hurt the patient. So it's my job to increase the width of that keratinized tissue. Well, the great thing is of keratinized tissue is if you have keratinized tissue and you split it and you keep it here, cells from this part keratinized tissue will migrate to each other and you'll have new keratinized tissue. Tức là đây là một cái ca mình đã ghép xương, đặt implant, bây giờ mình sẽ bộc lộ ở thì hai. Thì nếu mà bây giờ mình đặt ở trên tháng hà mà mình bộc lộ mình là hoàn toàn phần đó, thì như vậy là mình sẽ mất hết cái nút sừng hóa phía ngoài đi. Thì bây giờ cái nhiệm vụ của mình là phải tăng cái kích thước nút sừng hóa, cho nên là mình sẽ làm sao mà mình di chuyển cái nút sừng hóa ra phía ngoài. Thì cái khoảng hở giữa hai đầu của cái phần nút sừng hóa này á, thì các tế bào nó sẽ phát triển để nó có điện lại nhau, kết nối với nhau. Đó, thì chúng ta sẽ có thêm cái nút sừng hóa. But the reason I do then a split thickness flap, let me explain first what split and full thickness is. Who knows that? Does anybody know the difference between split and full thickness flap? Tức là cái kỹ thuật mà gọi là split đó, tức là mình là bán phần đó. Thì bây giờ đó là không nói là ai có thể phân biệt được thế nào là lạc toàn phần, thế nào là bán phần. That is doesn't include the periosteum the full thickness compose the periosteum. Yes, very good answer. Full thickness flap is going up to the bone. Split thickness means we leave the periosteum on the bone and we just open the soft tissue. Thì cái kỹ thuật nó khác được nhau là cái chuyện màng xương ha. Nếu mà toàn phần có nghĩa là mình lật vạt là mình bộc lộ cái xương luôn, tức là lật luôn cả cái màng xương. Còn nếu mà bán phần thì mình để lại màng xương mà mình chỉ lấy đi cái phần trên lông mềm. So here's you see my split thickness flap, just a millimeter before I go into the periosteum. And here you see the separation of the soft tissue, the upper layer, and the lower layer. That's why the implants are still below the periosteum here. Thì cái kỹ thuật vạt bán phần tức là mình chỉ đặt vào trong chưa tới màng xương nên khi mình bộc lộ đó mình thấy là bên dưới không thấy cái lên đâu hết, cái gì nó nằm dưới màng xương rồi. And then I expose the implants with a cut on the bone. And this is the periosteum and this is the split soft tissue. Đó thì chúng ta thấy là mình bộc lộ lên và mình thấy cái màng xương đó, cái vị trí nó nằm ở trên, còn cái vàng của mình nó nằm ở dưới nữa. Here are my implants exposed. You see, they're fully embossed. And then I place my healing abutments. Thì mình thấy vị trí của implant mình nó nằm hoàn toàn ở trong xương và bây giờ mình thay bằng cái healing. So now I suture the periosteum back to each other. But if I move this soft tissue more up here, I will lose it again. So what I do is I try to suture this part till here, so it does not move coronally. Thì bây giờ cái phần màng xương mình sẽ khâu đến lại với nhau, còn đi cái phần vạt ở trên á thì mình không có khâu cho nó sát lại, nhưng mà mình sẽ cố định nó vào trong cái phần ở đúng ở phía bên đó để mình không cho nó tụt lên trên ở vị trí ban đầu. So you see here the suture till here, suture in the periosteum and around the healing abutments. And then you'll see after 6 weeks, keratinized tissue buccal and keratinized tissue lingual of the healing abutments. But look what happened in the middle. Is this mucosa or is this keratinized tissue? Thì chúng ta thấy sau 6 tuần thì mình thấy cái nút sừng hóa phía ngoài, phía trong rất là tốt. Nhưng mà quan trọng nhất là cái phần ở giữa đó, hồi nãy là không có gì thì bây giờ nó đã mọc lại cái đó thì theo bạn là nút sừng hóa hay là cái chỉ là một cái niêm mạc biểu mô thôi. It's keratinized tissue. Thì biểu mô sừng hóa nó đã tái sinh lại ở chỗ đó. Again, you see keratinized tissue, buccal,
lingual and in between the implants. Bây And giờ that's one of the best things also about any rich healing abutments is they are designed anatomically. So they're not straight like Nobel. They go out for round emergence profile. thì ở đây cũng là một cái ưu điểm healing abutment của Iris. Nó có là cái hình trụ giống như là Nobel, mà nó là cái dạng gọi là loe. Tức là như là loe như vậy thì nó sẽ giúp cho cái phần dưới nó mô mềm, nó sẽ nhiều hơn. Tại vì dưới lên là gọi là platform nhất. Loe lên thì cái phần loe là cái phần mô mềm. Another nice thing is about these impression posts. These are actually the older impression posts. Newer impression posts of magnesium have asymmetrical chambers. Because in this part, and this is like every other implant system, when you place the silicone here, sometimes the silicone doesn't get in the chambers. So after you take out the impression, your impression can move, and that will change the hexagon position of your crown, so it will not be fitted correctly. With the asymmetrical chambers, so your silicone will get here, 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 there's no more rotation of your impression post in the impression. Cái cây lý dấu mà theo cái thiết kế mới của Iris thì nó có cái hình dạng nó đặc biệt đó. Nên mà khi mình lấy dấu đôi lúc theo cái cổ điển nó cái dạng tròn tròn vậy thì mình cái dấu không có chui vào trong cái phần lưu của cái dấu được, cho nên là sau khi mở ra thì nó có thể xoay. Nhưng mà đối với thiết kế mới thì chắc chắn là nó sẽ lắp đầy và nó không cho cái chuyện nó xảy ra nữa, tức là cái dấu mình sẽ chính xác hơn. Thereafter, the impression dental lab made 3 crowns. I always go for screw retain. Remember yesterday, cementation for the screw retain. Also in the posterior part, I got always for screw retain if possible. And single crown, not split. Yes, very good. Is there any need to, what's the reason behind splitted crowns? Tức là đây thì một hình trên mình làm đây là một hình pháp tích, là luôn luôn khuyến khích cái vùng pháp tích kể cả ở đằng sau. Và đối với trường hợp này là mình cũng phải làm đó là mẫu đơn, không có kết nối thì ông hỏi tại sao mình cần phải kết nối. Splitted crowns are invented by older implant companies who saw that they had many problems with single crowns. And then they said, well, let's split them together. If one implant fails, you won't know because you're still fixated on 2 others. Tức là một số hãng phát ra nó thì thấy là khi mình gắn mẫu đơn thì nó có nhiều cái gọi là cái vấn đề sau khi một này thì họ nghĩ ra là cái kết nối lại nhau thì tốt hơn. Thậm chí nếu mà kết nối có một con mà nó bị vấn đề nó hư thì nó vẫn còn làm yên nó, bởi vì mấy cái con kia nó sẽ nâng đỡ cho cái con bị hư nữa luôn. But that's nonsense. Modern implantology, one implant you can make 2 crowns. Mà đó là chuyện của quá khứ rồi. Đối với cái implant hiện đại thì có thể một implant có thể làm nhiều lực cho hàng. Just as long as the span is not too big, because otherwise it can move. I always go for single crowns. If something happens with one, I will treat the problem. Họ luôn luôn là dùng cái gọi là mẫu đơn nếu có thể, và nếu có vấn đề thì mình sẽ xử lý cho từng cái này. So 3 screw retained crowns. Once you see the material is translucent, these are Emax lifted silicate crowns, or Emax press crowns. Cái đây là dùng xứ Emax. And then we go from a situation where we have almost no keratinized tissue, enough to support the whole length of the crowns. We go to a situation where we have around 2 millimeters of keratinized tissue around all the crowns. It is not as much as the natural tooth, but it is enough. Thì chúng ta từ cái chuyện mà thiếu nóng sinh hóa, chúng ta có thể bây giờ đã tạo được cái nóng sinh hóa là bằng 2 đi quanh cái implant, quanh cái thân răng. Và so với răng thần viên thì tự nhiên nó vẫn còn ít, nhưng mà đây là đủ rồi. So that's around about soft tissue. Đó là nói về vấn đề xử lý mô mềm.
Then if you have enough soft tissue, then you have to think about how does the tooth emerge, and emerge is another word for comes out of the soft tissue. Thì bây giờ nếu đủ môn mềm rồi thì bây giờ mình phải đến cái chuyện là gọi là cái emergence, tức là cái cách mà cái răng mình nó mọc ra từ cái trong tim đen nó ra ngoài thế nào, như là cái độ loe, hay nói là độ loe của mình. Should we make soft tissue like this, or should we make soft tissue like this? Đó thì chúng ta thấy là chúng ta nên hướng dẫn theo cái môn mềm nó có hình dạng như là bên trái hay bên phải, theo gì đó. And what's the difference? Và cái khác nhau ở chỗ này. If we make crowns like this, they look very natural, but that's not the most important part. People can only brush their teeth here and here. If we go make the crowns come out of the soft tissue from this point, they have to brush this whole part as well because we get plaque accumulation. Thì nếu mà đối với cái bên phải đó, nếu mình làm một hình đó, thì cái phần mà bệnh nhân đánh răng đó là nó có thể là tới cái phần bên ngoài đó. Tức là nó ít hơn, nhưng mà ở bên cái bên trái đó, thì cái khoảng trống giữa cái răng bên và cái bên nó rất là lớn, và cái phần đó rất là dễ bị động thức ăn như mình bán. And then dentists always ask me questions, and they say, but how do they brush here? Thì giả sĩ ông nó luôn luôn hỏi là bây giờ làm sao mà họ có thể đánh răng ở cái vùng mà anh nói chỉ đó. Well, I tell them they don't. Because you see why it's so red. There is a connection with the crown, of the crown, with the soft tissue. So there won't be any food substance plaque in here. Nhưng mà ông trả lời là cái phần đó là không có cần phải đánh răng, bởi vì cái phần đỏ đỏ đó là cái mô liên kết đó, nó sẽ kết bám dính vào trong cái vùng hình đó, thì nó dán chặt vô đó thì không có bị động thức ăn hay bị dơ. Nói chung là cái phần đó là không cần phải chảy nữa. So this part is the connective part, and this part is the plaque zone. Cái phần đó là cái phần là nó dán dính vào cái vùng hình, nó dán dính vào vùng. And this is the implant, if you haven't noticed. So we have three ways to create this cervical and emergence profile. One is we just make the crown and we press it in. Yes. Yes. Tức là có hai cách để mình tạo được cái emergence profile. Một là mình làm cái mão, rồi sau đó mình sẽ cho cái mão nó đè nén lên cái phần đúng lên cho đó. So I asked the dental technician for the following part. This part fully goes into the implant. This part here emerges from the implant. Then I said the first 2 millimeters you go out straight, and then when we go out of the soft tissue, we make a curve to give room for the soft tissue. Tức là ông yêu cầu cái sinh viên á là từ cái chỗ mà cái phần kết nối của implant á, thì 2 mm đầu tiên là mình quay hẳn ra, nhưng sau đó là từ đó lên đến cái bờ núi á, thì mình phải có cái uốn cong để tạo cái chỗ cho cái mô mềm. So this blue line is this blue line. Đó, cái phần mà từ màu xanh đó là tương đương với cái phần bên đây. And then we push it in, and you see the blanching because of the pressure on the soft tissue. It goes white. Thì khi mà chúng ta gắn của mình xuống, cái đường xanh nó sẽ nằm như vậy ở cái vị trí tương đương trên núi, và chúng thấy núi nó trắng ra bởi vì nó bị nén ép bởi cái cục hình. And in 3 months, you see beautiful soft tissue. Và sau 3 tháng thì mình thấy núi nó rất là tốt, rất đẹp. Because the patient can keep it clean,
there's no plaque accumulation, we get better aesthetic results than when we make it too narrow. Và bệnh nhân có thể vệ sinh tốt và dễ dàng á, mà cái đó là bởi vì đó là mình tốt hơn nhiều so với mình làm cái mô hình mà nó quá nhỏ như thế này. 3 months. The second way to do this is to making with the cervical system. Và cái cách thứ hai là chúng ta có thể làm được là bằng cái gọi là cervical system. So these are making some kind of half crown, half temporary crown, not the upper part but just the lower part. So yes, Này giống như là cái phần mà nửa cái mão thôi, tức là cái phần là cái nối dưới thôi. 2 implants in and I want to go to here. So what do? I take out the healing abutments and I make new temporary abutments with the cervical shape that I want to create. Ở đây thì đó mình dùng cái giống như là một cái healing customize vậy đó. Mình customize cái healing sau khi mình gỡ cái nút lạnh hương bình thường ra thì mình sẽ tạo nhãn cho cái nút lạnh hương gọi là customize đó mình. And I press this customized abutment in the implant. Và sau đó mình gắn cái này mình customize đó lên này vào. And also make the impression. Đó, thì Then, sau, yes, what's in the point. sau đó chúng ta sẽ lấy dấu mà. And then it goes to the dental technician. Who knows what this is? This is the cast. This blue one is the lab analog. It's the implant that goes in the cast. What is this? Cái phần ở trên đó là cái gì? Cái phần xanh là cái phần analog đó, còn cái phần trên đó. Dr.Irfan Abas. Temporary button? No. It's the titanium insert for a zirconia button. Cái này là cái gọi là cái lõi titanium đó, giống như là cái TP. Titanium base for the zirconia button. So the inside part for the enrich is never fully zirconia. It's titanium. On top we make zirconia. Tức là đây là một cái kiểu mà làm ở bên bên mà có cái đế bằng titan và cái phần trên này mình làm zirconia để nó thẩm mỹ đó. What material is this? This is full zirconia crown. Đó là full zirconia crown. This is the strongest material we have now. This is unbreakable. Này là vật liệu mà cứng nhất hiện nay là tốt, không thể mà rất khó đẩy nhất, có thể bởi. But it's not that beautiful. So what my dental technician does, again the titanium inserts with the soft tissue emergence, he just puts a layer of porcelain on the buccal part, not the occlusal, the buccal. The buccal never fractures because people don't chew on it. The fracture comes more at the cusps. So this is full zirconia. This is a little bit porcelain for the aesthetics. Đó thì người kỹ thuật viên họ chỉ đắp thêm xứ thẩm mỹ ở phía mặt ngoài thôi, bởi vì cái mặt này nó không có chịu lực. Còn cái mặt nhai á, là các cái mặt khác là full zircon. And the third one is the temporary crowns. And this is absolutely necessary in the aesthetic zone. Còn cái cách thứ ba là chúng ta sẽ tạo cái độ loe đó bằng cái bộ hình tạm, và cái này là cái điều bắt buộc ở cái vùng thẩm mỹ. Because only with the temporary crowns I can create the soft tissue as an emergence profile and the cervical profile. Bởi vì chỉ có cái sử dụng cái bộ hình tạm thì chúng ta mới có thể tạo ra được cái emergence profile, cái cervical profile. So how do we make a temporary crown? You can make impressions sent to the lab. I rather do it myself because it's cheaper for the patient. I make more money rather than giving the money to the dental technician. And most important, I can fully control on the shape
of my temporary crown. Because the dental technician does not work in the mouth, so he does not exactly know where to give pressure and where to take off the pressure. Tức là mô hình tạm á, thì chúng ta có hai cách, một chúng ta lấy dấu để gửi ra bô để người ta làm. Cái thứ hai là thích hơn là tự làm, giúp là vừa có thêm cái thu nhập, mà quan trọng hơn đó là chúng chính ổng sẽ biết được trên lâm sàng đó cái chỗ nào mình cần ném, chỗ nào mình cần giảm ném, để khi mà mình sẽ quyết định cái hình dạng của cái cuộc hình tạm. So this is already patient. 2-1, I've done already the implant, and this is at second stage surgery. You can do a putty, you can use a splint over it, or you can use temporary crown, which I have in my box, so I tried it in, I said, okay, this is the correct face. Thì sau cái đoạn này mình bộc lộ cái cuộc hình đó, sau bộc lộ lên, và bây giờ mình chuẩn bị làm cái cuộc hình tạm. Do you know which abutment this is? Các bạn biết cái abutment này. It's a temporary cylinder abutment to make temporary screw retained crowns. Cái abutment tạm để mà mình làm cuộc hình tạm bằng cuộc hình tạm bắt biết.